Nhược thị giã can trục pháp vương, bách niên yêu quái hư khai khẩu. Viên đốn giáo một nhân tình, hữu nghi bất quyết trực tu tranh. Bất thị sơn tăng xính nhân ngã, tu hành khủng lạc đoạn trường khanh. Phi bất phi thị bất thị, sai chi hảo ly thất thiên lý. Thị tắc long nữ đốn thành Phật, phi tắc thiện tinh sanh hãm trụy. Ngô tảo niên lai tích học vấn, diệt tầng thảo sớ tầm kinh luận. Phân biệt danh tướng bất tri hưu, nhập hải toán xa đổ tụ khốn. Khước bị như lai khổ kha trách, sổ tha chân bảo hữu hà ích. Tổng lai thẳng đặng giác hư hành, đa niên uổng tác phong trần khách. Chủng tánh tà thố chi dài, bất đạt như lai viên đốn chế. Nhị thừa tinh tấn một đạo tâm, ngoại đạo thông minh vô trí huệ. Diệt ngu si diệt tiểu ngãi, không quyền chỉ thượng sanh thực dài. Chấp trì vi nguyệt uổng thi công, căn cảnh pháp trung hư niết quái. Bất kiến nhất pháp tức như lai, phương đắc danh vi quán tự tại. Liễu tức nghiệp chướng bổn lai không, vị liễu ưng tu hoàn túc trái. Cơ phủng vương thiện bất năng san, bệnh ngộ y vương tranh đắc sái. Tại dục hành thiền tri kiến lực, hỏa trung sanh liên trung bất hoại. Dũng thi phạm trọ ngộ vô sanh, tào thời thành Phật vu kim tại. Sư tử hống vô ý thuyết, thâm ta mộng đồng ngoan bỉ đát. Chỉ tri phạm trọng chướng bồ đề, bất kiến như lai khai bí quyết. Hữu nhị tỳ kheo phạm dâm sát, ba ly huỳnh quang tăng tội kết. Duy ma đại sĩ đốn trừ nghi, do như xích nhật tiêu xương tuyết. Bất tư nghỉ giải thoát lực, diệu dụng hằng xa giã vô cực. Tứ sự cung dưỡng cảm tử lao, vạn lưỡng hoành kim diệt tiêu đắc. Phấn cốt toái thân vị túc thủ, nhất cú liễu nhiên siêu bá ức. Pháp trung vương tối cao thắng, hằng xa như lai đồng cộng chứng. Ngã kim giải thử như ý châu, tín thọ chi giả giai tương ứng. Liễu liễu kiến vô nhất vật, diệp vô nhân diệp vô Phật. Đại thiên xa giới hải trung âu, nhất thiết thánh hiền như điện phất. Giả sử thiết luân đỉnh thượng toàn.